Hello các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh toán học của thầy lớp Math. Hôm nay giới thiệu các bạn một cái phương trình khá thú vị như sau. Row in algebra, x mũ x bằng 4 mũ x cộng 16. Thì để giải cái phương trình này ta làm như thế nào? Thế dựa vào đấy thì ta sẽ có cái điều kiện là x phải lớn hơn không các bạn này. Tại sao là như thế này thì thầy dành cái sự trả lời kèm ở trong kênh nha. Các bạn có thể trả lời cái điều đó. Bây giờ chúng ta sẽ lấy logarit, lấy ln 2v, có thể lấy logarit với một cơ số nào đó cũng được. Thì chúng ta sẽ có là ln của x mũ x bằng ln của ở đây để cho thuận tiện chúng ta lấy logarit cơ số 4 thì nó sẽ thuận tiện hơn. Đây các bạn nhé. Chúng ta lấy logarit theo cơ số 4 thì đây sẽ là logarit cơ số 4 của x mũ x. Còn đây là logarit, bên là logarit cơ số 4 của 4 mũ x cộng 16. Đấy. Thì dùng cái tính chất là gì? Logarit cơ số a của b mũ alpha thì các bạn đưa alpha ra trước này. Thì bằng alpha logarit cơ số a của b. Đấy. Thì lúc đó ta sẽ có đưa cái x ra đây. Thì đây chính là x logarit cơ số 4 của x bằng x đưa cái này ra ngoài, x logarit cơ số 4 của 4. Đấy. Và các bạn nhớ rằng chúng ta có logarit cơ số a của a là luôn bằng 1. Đấy. Vậy từ đây ta sẽ có logarit cơ số 4 của 4 bằng 1, cho đó cái này sẽ bằng x. Đây là x cộng 16 các bạn. Đưa cái này là x cộng 16. Đấy. Vậy cái này bằng là x cộng 16. Đấy. Bây giờ ta chia 2v cho x. Thì đây sẽ là logarit cơ số 4 của x sẽ bằng x cộng 16 chia cho x. Thì cái này sẽ là bằng 1 cộng với 16 trên x. Đấy. Ở đây các bạn sẽ thấy rằng là để nhẩm nghiệm thì ta làm gọn một chút, ta đặt x bằng 4u, 4t chẳng hạn. Đấy, thì dẫn đến là ln logarit cơ số 4 của 4t bằng 1 cộng với 16 trên 4t. Đấy. Cái này tách ra. Ở đây các bạn nhớ cái tính chất logarit. Logarit cơ số a của x lớn nhân y lớn thì sẽ bằng logarit cơ số a của x lớn cộng với logarit cơ số a của y lớn. Tính chất logarit của một tích. Vậy thì lúc này chúng ta sẽ chuyển sang bên này. Đây. Thì cái này sẽ là chính là logarit cơ số 4 của 4 cộng với logarit cơ số 4 của t bằng đấy 11 cộng 16 trên 4t thì ở đây là bằng 4 trên t, các bạn rút con cho 4. Đấy. Cho nên ở đây sẽ bằng là gì? 1 cộng với 4 trên t. Đấy. Logarit cơ số 4 của 4 là 1. Cho đó ở đây ta rút gọn thì ta sẽ có là cái phương trình như thế này.
logarit cơ số 4 của t bằng 4 trên t. Hàm này đồng biến, hàm này nghịch biến. Đấy. Ở đây ta xét với t lớn không trên tập này. Khi x bằng khi t bằng 4 thì suy ra logarit cơ số 4 của t là của t đấy bằng logarit cơ số 4 của 4 bằng 1. Đấy. Và 4 trên t là bằng 4 trên 4 cũng bằng 1. Đấy. Vậy phương trình có nghiệm duy nhất t bằng 4. T bằng 4 mà x lại bằng 4t. X lại bằng 4t, vậy là x sẽ bằng 4 nhân 4 bằng 16. Vậy đấy là nghiệm duy nhất của phương trình các bạn nhé. Đấy. Đấy. Ở bài này đòi hỏi các bạn nhiều cái kỹ thuật về logarit khá thú vị là chỗ đó các bạn nhé, nhớ đấy. Đấy. Ở đây các cái tính chất. Cái chỗ là từ cái phương trình này các bạn chú ý này là chúng ta nhân 2 vế lấy logarit cơ số 4 thì nó sẽ thuận tiện hơn. Đấy. Các bạn nhé, bài này có thể thì mở rộng là cái phương trình là gì? Thấy 4 bằng một cái số A thì cái này sẽ là thay số 4 bởi cái số A dương. Thì dẫn đến cái phương trình là x mũ x bằng A mũ x cộng 16 cộng với A bình. Phương trình này thì cách giải tương tự. Cái chỗ mà tại sao x lớn không? Đấy, điều kiện này là gì? Tại sao lại điều kiện x lớn không? Đấy. Bây giờ giả sử mà x mà âm. Đấy, x mà âm thì sao? X bằng 0. Bằng 0, x bằng 0 thì sao? X bằng 0 này thì 0 mũ 0 là không tồn tại. Nên cái này bỏ. X nhỏ hơn 0 thì ta sẽ x mà thì rõ ràng là có cơ số là âm rồi. Mà số mũ là nếu mà số không nguyên thì không tồn tại. Vậy x ở đây phải là thuộc z trừ. Z trừ. Z trừ chẳng hạn bây giờ thấy x bằng trừ 1 thì lúc này cái x này sẽ nhón 1 trị tuyệt đối cái này. Đấy, lúc này ở đây ta thấy này. Lúc này với x thuộc z ấm đấy. Thì lúc này chẳng hạn x bằng trừ 1 thì ở đây ta sẽ trừ 1 mũ trừ 1 là không tồn tại. Là gì? Là bằng trừ 1, đây bằng 1 trên trừ 1 bằng trừ 1. Tương tự như vậy, với x mà bằng trừ 2 thì suy ra là trừ 2 mũ trừ 2 bằng 1 trên trừ 2 mũ 2 bằng 1/4. Đấy. Nói tóm lại, trong các trường hợp thì cái trị tuyệt đối của x mũ x này luôn bé hơn 1 này. Đấy. Bé hơn 1. Mà trong khi đó là cái này các bạn nghiên cứu tiếp nhé, cái vấn đề này giải thích tiếp như thế nào, liệu rằng có tồn tại hay không. Đấy, cái vấn đề chỗ đó. Cái này có thể chia hai vế cho 4 mũ x là x trên 4 mũ x trên 4 toàn bộ mũ x bằng 4 mũ 16. Với x mà lớn nhỏ hơn âm 4, lớn âm 4 nhỏ hơn âm 4 thì rõ ràng cái này sẽ nhỏ hơn 1 này. Vậy các bạn thử x bằng trừ 1, trừ 2, trừ 3 cũng không thỏa mãn các bạn nhé. Đấy. Vậy điều kiện ở đây là x phải lớn không? Đấy.
cái đó là thầy giải thích của video. Cuối cùng cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong dịp gần nhất.